Cái này nó hợp với lại cái dáng người của em vì em không sợ xương. Cái tấm màn này đẹp quá. Cái dải này là giống như là nếu mà mình hết áo thì mình lấy cái màn này mình may cũng được. Hey, hello. Hey, Dustin. Hello, Su. Đang làm cái gì nữa? Đang làm việc. Nói nghe. Vụ gì? Sư đang tìm mua áo dài. Sao? Tính hỏi Dustin coi có biết ở đâu mà. Áo dài. Dạ. Ủa, có bao giờ Su mặc áo dài chưa? Yeah, có. Nhưng mà thấy là nó chưa hợp với em. Làm như là anh biết nhiều chỗ áo dài lắm vậy em. Anh có mặc áo dài bao giờ đâu. Nhưng mà tại vì anh quen nhiều người nè, rồi còn có show nữa nên nhiều khi anh hỏi khán giả của anh thì sao anh biết cái nhiều không đi. Áo dài hả? Ok. Để anh đi hỏi khán giả. Biết đâu là họ có thể recommend cho mình nhiều chỗ. Vậy ngày mai nha. Dạ. Ngày mai 10 giờ anh sẽ pick up em đi tìm áo dài. Ok, deal. Em nghĩ là nó sẽ tôn dáng mình hơn. Theo em vậy thôi. Với Minh thì cái quan trọng là nó hợp với mình thì mình sẽ cảm thấy nó chất lượng. Cho dù nó đắt cỡ nào. Nhưng mà nó phải hợp lý. Theo em thì giá tiền khoảng bao nhiêu một chiếc áo dài thì sẽ phù hợp với lại em? Chắc cũng khoảng 500 đổ xuống. Nếu mà theo cái thời giá hiện giờ á, khoảng tầm 2 cho tới khoảng 3 triệu. Trung bình của nó thì 700 1 triệu. Nếu mà cái tầm đó là trung bình của chị là dân lao động thì vài 300, 500-600 đồng một bộ là được rồi. Muốn may một chiếc áo dài chị sẽ đi tìm ở đâu, mua ở đâu, may ở đâu? Thì trước tiên là giải mình ra chợ mình sắm theo ý của mình. Còn may thì lại cái tiệm nào người ta giới thiệu mình đẹp thì mình may. Chị mua ở một cái shop mà chị cũng rất là thích, chị hay mua đồ đó ở cái mạng 8. Hồi xưa có cái tiệm ở đường Pasteur đó, tiệm thiết lập. Vợ tôi hoặc là con gái tôi cũng là vô những cái shopping gần nhà để mua. Bạn hãy kể tên thương hiệu áo dài nổi tiếng mà bạn biết. Trịnh Hoàng Diệu, Thuận Việt, Thủy Nguyễn, Thủy Hoàng, nổi tiếng luôn. Hôm nay chúng ta sẽ đi tìm hiểu. Như ý của em là những chiếc áo dài Việt Nam. So we're ready. We're on the trip to the first location, Liên Hương. ok. Okay. Là áo dài truyền thống đúng không? Áo dài truyền thống, very traditional, nhưng mà nó cũng có một cái chút hiện đại. Dạ. Ok. Dạ. Em có nhớ lần trước mình quay karaoke là cách đây bao lâu rồi không? Hơn 1 năm. Hơn 1 năm. Tại sao em lại nhận lời làm với Subaru XT hay là Toyota? Lớn lên với Toyota thật sự. Tại vì hồi xưa ba của em là có một thời gian là ổng chạy xe. Cá mập. Dạ, chạy xe cá mập, chạy xe 15 chỗ. Ba anh cũng vậy. Ồ vậy hả? Yeah. Trời ơi, có ba đi chạy xe là lúc nào anh ngồi kế bên xong rồi anh nhìn coi lại ba làm gì, cục này làm gì. Cái con cá mập của ba lúc nào cũng vậy. Lúc mà phải bán chiếc xe đi ổng khóc. Anh đi du học mà ổng không khóc, mà ổng bán chiếc xe đi ổng khóc. Còn nhà của em á là cả gia đình của bà nội hùng tiền vô xong rồi mua cái xe đó để cho thuê rồi bố chạy luôn. Xe chạy đi là đi để làm việc hay là Chạy để chở khách, ví dụ là ba anh cũng vậy đó. Oh, ok. So anh biết rồi đó, thường là đi ví dụ như những đường đèo hay là cái gì đó là cũng cần cái an toàn. Chính xác. Dạ, chúc mừng em là đại sứ của Toyota Subaru XT. Bây giờ thì chúng ta đang ngồi trên chiếc xe đời mới nhất 2017 của Innova. Toyota sẽ là người bạn đồng hành cùng với Sống và Chất Lượng và Subaru sẽ là khách mời đầu tiên. Wow.
có cái chút duyên dáng áo dài của phụ nữ Việt Nam chứ đúng không? Chứ sao. Để muốn cái áo dài đẹp á, đầu tiên là form dáng nó đẹp, nó tôn vinh lên cái dáng của người phụ nữ trước, rồi sau đó nữa là chất liệu. Rồi còn trên cái nền tảng đó mình có thể cách tân, mình làm cái tai ngắn lên, cái cổ thấp, cổ cao như thế nào đó. Nhưng mà vẫn phải tôn, ví dụ như vòng ngực, vòng eo, vòng mông. Năm 90 mấy cho tới năm 2000 là toàn bộ là vẽ bằng tay, là những người thợ thủ công. Nhưng mà ngày nay thì mình đem graphic vô trong đó. Ví dụ có những cái graphic mình làm trên máy tính nè, xong mình in ra, rồi mình đính kết, mình cũng lên trên đó. Hoặc là thêu, mình vẫn giữ lại cái nét thêu đó. Dạ. Đầu tiên á, thì mình sẽ được tư vấn chất liệu để phù hợp với lại form dáng. Thí dụ như bây giờ Superboy là dáng gầy, thì mình sẽ mặc những cái chất liệu dày dặn chút xíu cho nhìn bạn bớt gầy hơn nè. Rồi màu sắc thì tại vì Superboy trẻ thì mình sẽ chọn những màu sắc như pastel, những cái in graphic bây giờ, những cái in digital bây giờ. Cái bước tiếp theo nữa là mình phải đo rất là quan trọng, kỹ thuật đo rất là quan trọng. Để tạo nên một chiếc áo dài đẹp, ví dụ mình phải đo chính xác nè, rồi mình phải ghi những cái nốt đặc trưng riêng của dáng người đó, để lúc cắt á, để ra một cái áo dài nó đẹp và nó phù hợp với dáng người mặc nữa. Về áo dài truyền thống thì em có biết, nhưng mà thí dụ như có những cái có thể thiết kế cho nó hợp với lại cái cá tính của mình thì sao? Em muốn cái gì đó nó cân bằng giữa cái sự nữ tính và Hiện đại. sự hiện đại vậy. Su nên chọn một cái chất nó cứng chút xíu như là organza nè, hoặc là cái chất Việt Nam mình, ví dụ như đuổi. Các cô ngày xưa hay mặc áo dài, mang đôi giày rất là cao, rồi cái quần, cái ống thì rộng, thì nhìn có cái ưu điểm của nó là thướt tha. Nhưng mà tụi mình trẻ, tụi mình cái thế hệ mới, mình muốn cái ống nó nhỏ nhỏ thôi, như ống chị gì có nhỏ nhỏ mình thích. Ống Thấy bao cái nhiêu cm? thấy ống này cỡ 20. Một lần mình may như vậy thì phải bao nhiêu lâu thì có sản phẩm chị? Trung bình may một cái sản phẩm, ví dụ kỳ công hay những cái loại vải mà mình có sẵn ở đây rồi đó, thì mình chỉ may thôi, mình mất khoảng 2 đến 3 ngày. Nhưng mà còn những cái ví dụ như vẽ tay như thế này là đính kết như vậy phải từ 7 đến 10 ngày. Thì mình vẫn còn làm thủ công. Dạ. Cái tầm giá trung bình nó dao động từ khoảng bao nhiêu đến bao nhiêu là một cái áo dài? Cái áo dài bên chị là từ 10 triệu cho tới 20 triệu, 30 triệu cũng có. Dạ. Tùy cái độ đặc biệt của tính thủ công đó. Cảm ơn chị Trisha rất là nhiều. You ready to take the challenge? Ok. Yeah. The challenge is called duyên dáng Việt Nam. Bắt đầu. Hey. Trò chơi cuộc đời, chơi cho cười đùa, họ chơi vì thời thì mình mời lời cười không ạ? Wow. Tình hình một mình nhà lầu trình in giàu sang như vua chúa, giật mình sự tình thiệt ra đen đúa, mà đời vậy là hay, it's been a crazy day. Khi mà ta nhắm hai đôi mắt xuôi mái chèo chờ với mình. Bay. Good. Duyên dáng. You doing good job. Oh my god. Có mình vui đó rồi mới làm cái trò này đối với tôi. Em thấy như nào? Em thấy cũng được, nhưng mà em chưa cảm thấy là em lắm. Anh hiểu. Đây cũng là một cái dịp mà giống như là mình đi bởi những museum vậy đó, biết không? Dạ, để cho mình biết. Tại vì không, đúng là nếu mà em nghĩ về áo dài á, em sẽ nghĩ về những kiểu áo dài này nè. Đúng rồi. Như anh là con trai, anh sẽ thích nhìn con gái mặc cái áo dài truyền thống trước cái đã. Biết sao không? Hồi xưa là em đi học ở trường cấp 3 là lúc nào cũng mặc cái áo dài đó rồi. Ok, vậy thì bây giờ chúng ta sẽ đi đến với một cái địa điểm tiếp theo để xem là nó khác biệt gì với Liên Hương nha. Bây giờ thì chúng ta sẽ đến với Thủy Design, nhưng mà trước tiên chúng ta sẽ đến áo dài Fun Fact. Anh sẽ đọc cho em. Dạ. Đây là một món quà của nhà thiết kế Lê Sĩ Hoàng. Áo dài được chọn làm món quà gửi tặng phu nhân Tổng thống Mỹ Ồ, thật hả? bà Michelle Obama, với bức ảnh bà Obama và mẹ được giấu bên trong áo. Wow.
đối với Thủy thì cái chất lượng của cái áo dài đấy là cái phần hồn của cái áo dài đấy. Ngoài cái vấn đề thị giác, tức là cái mà đập vào mắt và mình nhìn thấy ngay về một chiếc áo dài, thì qua đấy cái thông điệp của mình nó là gì? Tươi vui, hay là cái câu chuyện của tôi truyền thống, hay là thậm chí những cái đính kết, hay những cái gì mà trên cái áo dài nó cũng đều thể hiện là cái câu chuyện của tôi đang nói ngày hôm nay nó là gì. Cái đầu tiên thì bao giờ Thủy cũng hỏi ra là câu chuyện của người ta, con người của người ta, tính cách của người ta. Và khi mà người ta mặc cái áo dài này thì cái gì làm người ta cảm thấy tự hào, cái gì làm người ta thấy thay đổi so với những cái bộ trang phục khác. Thì khi mà khách hàng đến thì tôi sẽ phải biết rằng là cái người đấy nó truyền thống hay nó đương đại, và cái sự cởi mở đối với chất liệu nó như thế nào. Hầu như là các cái sản phẩm mình chỉ may một cái, một. Chúng tôi là chú trọng về chất lượng sáng tạo. Tất cả là chúng tôi đều có sự nghiên cứu và có sự chăm chút từng tác phẩm một. Cái tấm màn này đẹp quá. Cái giải này là giống như là nếu mà mình hết áo thì mình lấy cái màn này mình may cũng được. Không ra đây ngoài. Bà Su bà cười cái gì vậy? Ủa, vậy là không có định ra đây luôn á hả? Trời ơi, đừng có nói đứng vô đó cười xong rồi hấm hết mắt cười mới ra. Sao? Sao? Ôi trời ơi. Cảm giác của em như thế nào? Em không có cảm giác gì cả. Sao vậy? Em chọn mà. Anh lại mắc cười hả? Em không phải, em mới học. Em mới học về áo dài ngày hôm nay. Cái kiến thức của em á, nó rất là tuyệt vời để mà biết chọn một áo dài cho em. Ok. Yeah. Next time là thích bình tĩnh. Nhưng mà ok, anh cũng công nhận là em có cố gắng. But em mặc ra cho mọi người ngắm. Yeah. Rồi em đi vô. Ok. Tự chọn ha. Xong rồi tự cảm thấy kiến thức của mình nó rất là tuyệt vời. Không, anh đang nói chuyện với lại con mannequin. Con mannequin nó hiểu. Nó nói là nó cũng không có được chọn áo dài cho mình. Nó cũng khổ. Nó không có được lựa chọn quyết định là nó sẽ mặc cái áo dài nào. Nó không có quyền lựa chọn như em, hiểu không Su Boy? Rồi đi ra chứ, xong rồi đi ra nha. Nó mặc áo dài mà nó buồn. Rồi em nói đi, cái này ai lựa chọn luôn? Em thấy là em testing cái khả năng học hỏi của em quen ngày hôm nay. Yeah. So có thể bài kiểm tra đầu tiên thì mình cần phải làm quen. Đó, anh thấy không? Em đi nè. Người phụ nữ xưa người ta không có đi như vậy. Người ta cứ đi thản nhiên bình thường. Tạm biệt Thủy Design House với những bộ áo dài kết hợp giữa hiện đại và truyền thống của họa sĩ Thủy Nguyễn. Dustin sẽ dẫn Su Boy đến một địa điểm bí mật, một ngôi nhà đặc biệt mà chủ nhân chỉ tiếp khách có lịch hẹn riêng, nằm trong một con hẻm nhỏ trên đường Phạm Ngọc Thạch. Cái showroom của áo dài của cô đấy là đóng cửa, khách phải điện thoại hẹn trước theo cô mới tiếp. Là phải điện thoại riêng cho cô? Đúng rồi. Áo dài của cô là áo dài xưa, rộng thùng thình, không phải là ốm bó. Làm việc cả ngày không thấy ảnh hưởng gì. Tại vì cái áo dài xưa hằng có cái lịch sử của chiếc áo dài á, là cái ta rất rộng mà có 5 ta. 2 ta trước á, là cha mẹ biểu trứng cho cha mẹ, 2 ta sau là vợ chồng và ta trong là con, có 5 ta. Áo dài xưa truyền thống của cô làm là áo dài đó. Và họ có 5 hục nút là nhân lễ nghĩa trí tín. Đối với cô là áo tìm người, mà người cũng là tìm áo. Đối với cô làm rất kỹ và làm bằng tay nhiều hơn là máy. Thường mà gây giống như Su Boy á, là cô thường tư vấn là mặc áo dài, cũng áo dài xưa, nhưng mà cái chất liệu là gấm để hằng thấy mình có cái dạng dân gian hơn, mặc vào rất là thấy dễ chịu mà thấy mình đẹp ra. Khi gây rồi mặc luồng nên thấy
thấy mình ốm thêm. Những cái chiếc quần đi về áo dài xưa á, là thường thường là quần lụa hoặc là quần nhung, mà ngày xưa là họ mặc ống rất nhỏ chứ không phải là ống rộng. Cỡ bao nhiêu cm không? 20 cm và chiều dài là ngang mắt cá thôi, để họ khoe được cái đôi hài của họ chứ không phải là mặc áo quần ống rộng dài mà che luôn ở đôi giày. Áo dài của cô đặc biệt một cái là không cần lấy số đó, cô chỉ cần hỏi số boy bao nhiêu ký và cao 1 mét mấy là chính xác luôn. Wow. There you go. Còn vô làm kỹ. Rất là nhiều màu. Làm sao để mình biết được cái màu là hợp với da cô? Đúng rồi, da của Suboy là da ngâm. Da ngâm là rất hợp với màu vàng. Wow. Cảm giác của em khi mà em thấy áo của Trịnh Hoàng Diệu mặc lên người mình như thế nào? Em rất là thích, tại vì oh my god, em nói thiệt cái này là nãy giờ là thấy hợp nhất. Vậy luôn hả? Dạ, sáng Bất ngờ ha? Ừ. Anh nhìn cái áo đó anh cũng tưởng là nó rộng. Em cũng tưởng vậy nhưng mà mặc vô nó rất là vừa mà nó không có bị like, nhìn quá xương phẩu. Ok. Oh yeah. Oh my god. Và cô Diệu cũng rất là dễ thương nữa. Em thấy những cái chi tiết của cổ làm, cái chi tiết nào cổ cũng nâng niu hết. Em thấy áo của cô Diệu mặc vô anh cảm thấy khác liền. Đúng. Mình cảm thấy cái tướng đi của mình cũng khác, đứng và nó tự tin. Dạ, cô nói áo tìm người mà người cũng tìm áo. Thật, cái câu đó đúng y chang. Cho nên là không phải ai tới cũng có thể tìm được một chiếc áo của mình, chưa chắc là có. Wow, vậy là em sắp tốn tiền để tại em thích cả hai. Yeah. Và cái vải gấm nó thật là wow, hôm nay em mới hợp được là tướng của em, hợp với vải gấm. Cho nó đứng. Welcome to Boy to chợ Tân Bình, đường Lê Minh Xuân. Ở đây có rất là nhiều áo dài Tết và khi mà đến đây á, là người ta có thể mua áo dài may sẵn. Em có tưởng tượng là áo dài may sẵn thì nó sẽ ra như thế nào? Thì chắc là sẽ có nhiều size. Yeah. Hello chị. Ồ, chị. Chị ơi, đó, hỏi đi. Em muốn hỏi áo dài của bên chị thôi. Áo dài đây là mình có mấy size chị? Em có nhiều size lắm chị. 1, 2, 3, 4. Từ size S, M, L, XL. Em có nhiều mẫu lắm chị. Chọn Coi mẫu thử. đi rồi em lấy. Ồ, hay ha. Dạ. Thì ở đây là cái chợ sĩ nên giá cả mình phải có một cái giá nhất định chứ mình không có nói thấp với người ta được. Thấy mắc cười dễ thương ha. Nó có đủ màu 7 sắc cầu vồng luôn. Có áo dài mà tại dài bán đồ đây vậy. nhở? Mua luôn áo dài. Chắc là phải 2XL ấy. Thế bây giờ em lựa màu nhá. Màu nhá. Cái này là bao nhiêu chị? 36. Dạ, giá này là giá 350. Không, cái cô này mặc cái này thì nhìn già lắm. Ok. Em này, cái này bao nhiêu? Nhiêu tiền? Tiền. Rát thế, chất liệu gì đây mà 450? Nếu mà mua Em ơi, thế còn cái nào giống cái này nhưng mà chất liệu khác thì rẻ hơn không? 450 mắc quá. Thì muốn mua vài cái đem về quê cho... Dạ, hàng rẻ hơn em có bên ngoài. Cho U với lại các em ở nhà như thế này, giá này không mua nổi. Cái gì 450, rẻ hơn 50.000 mà còn 350? Rẻ hơn 100.000. Ôi giời. Thế mấy cái này nó bé tí thế này tao xỏ một cái đùi vào hết mẹ cái áo rồi. Em có nhiều size nha. Nhưng mà cái này nó mỏng cái kia. Chị ơi, người ta không có giảm chứ. Ok, thôi đừng nói ba chữ. Hay là giờ mua chung rồi bớt không chị? Cái gì đấy, cái gì đấy? Quen biết gì mà giảm. Mình gộp mua chung thì nhiều khi chỉ giảm cho mình rồi sao? Chưa hỏi ý kiến tôi mà. Đây là mua chợ chứ phải mua chung. Mua chung lên mạng mua mất cười, buồn cười nhỉ. Chị chọn được rất nhiều mẫu nhưng mà giá cả với lại chất lượng thì chị không thấy được. Bây giờ có phải size của chị không? Mình mới biết được chứ.
Thêu cái này chị cũng thích nhưng mà màu hồng thì chị không thích này. Màu đen chị thấy được không chị? Màu đen đâu? Màu đen nè, cũng ngầu. Thôi Tết em à, màu đen là người ta đánh vỡ mồm em à. Chị bán hàng câm nín luôn rồi. Chị, cái này xuân nè chị. Cái này xuân. Bà thành bà bán hàng luôn rồi đó. Chúng mày lựa thì bây giờ nhiều chuyện thế. Lựa đi. Chị, cái này có size em không? Này số 36 là số mấy? Có những cái mà đơn giản á thì anh nghĩ là được. Dạ. Size nhỏ nhất là size bên nhỏ nhất là cái 34. 34. Nhưng mà về không phải bớt. Gầy thế kia sao bần nổi nhỉ? Thôi chị thử đi chị. Kỳ vậy, còn cái nào còn size của chị? Ơ kìa, đây là chở vải lớn như thế này mà không có size to à? Chị quá khổ. Ơ kìa, thế thì nới ra nhá. Ôi rồi khách hàng là thượng đế mà đối xử với nói khách hàng như thế. Cứ kệ tôi đi nhá, cứ quay bên kia đi, xin lỗi nhá. Rồi bước vô trời sáng bước ra trời tối rồi. Cảm giác của em như thế nào khi mà vừa đến đây chợ Tân Bình? Hôm nay á, nhờ cái chương trình này em học được là cái gì nó cũng sẽ có cái giá. Tùy túi tiền nè, tùy sở thích nè, rồi thì tùy cái nhu cầu của mỗi người nữa. Bây giờ anh dẫn em đi thì em mới hiểu hơn về cái thị trường áo dài ở Việt Nam luôn. Dạ. Còn 3 cái chỗ hồi sáng hôm nay khi mà đi xong em cảm thấy là em thích cái chỗ nào nhất? Chỗ nào làm em vui nhất? Em thấy em thích áo dài cô Hoàng Diệu. Vậy hả? Nó rất là fit, nó làm cho em thấy tự tin hơn, em bận vô nó tự tin. Dạ. Mà cái hay là may mắn là em tìm được cái áo dài mà kiểu đâu phải là cổ may hàng loạt đâu. Đúng cái đó mặc vô em cảm thấy thích. Dạ. Vậy thì anh nghĩ là em cũng đã có lựa chọn cho mình rồi. Cái quan trọng là khán giả họ cũng có lựa chọn của họ. Dạ, mà bữa nay em cũng học được nhiều lắm, giống như là có rất là nhiều loại áo dài, nhiều chỗ, nhiều cái nhu cầu, nhiều túi tiền. Đúng rồi, chính xác. Dạ. Nhưng miễn là nó phải chất lượng. Dạ. Thì Dustin luôn luôn sống phải chất lượng. Còn Suboi thì sao? No quality, no life. Yeah, các bạn cũng vậy, sống phải chất lượng nha. Bye bye. Rồi cảm nhận của em như thế nào? Lần đầu tiên vào vai con chim mồi thì Lệ Nhàn cảm thấy là cái quán này á, nhân viên á, thì được. Nhân viên á, thì rất là tận tâm. Nhưng mà có điều khúc cuối nó hơi chơi xéo mình, nó kêu là không còn size của mình đấy, nó đuổi khéo mình đi. Coi như là mình cũng là một con người, mình cũng sử dụng dịch vụ nhiều. Thì theo Lê Nhàn thấy là trong cái buôn bán cái chất lượng sản phẩm là cái tiên quyết nhá. Nhưng mà cái thứ nhì cũng không kém quan trọng, đó là cái dịch vụ. Bạn mà không có xem khách hàng là thượng đế thì coi như là cũng tiêu. Nhưng mà cái này nói đi cũng phải nói lại là cái phần khách hàng cũng không được quá đáng như Lê Nhàn hồi nãy là coi như là bị ăn bực là đúng rồi nhá. Thế nhá. Lệ Nhàn sống về chất lượng như Lệ Nhàn. Như vậy là hôm nay Dustin đã hiểu thêm được tà áo dài truyền thống Việt Nam. Đối với mỗi người, một chiếc áo dài chất lượng không chỉ tùy thuộc vào sở thích và túi tiền của họ, mà còn là trải nghiệm và chất lượng dịch vụ nữa. Trời ơi, cô ơi, cô đi đâu? Cô tách mang quá nè, ít luôn quá. Chú không có biết là thiệt hay giả luôn. Thấy là cà rỡn rồi. Vậy hả? Thấy là cà rỡn rồi. Mà Su nãy giờ cảm nhận sao? Thì Su cũng tưởng là giỡn nhưng mà xong lát hồi thấy đi luôn, xong Su tưởng là ủa vậy là không phải trong đoàn. Chị bán hàng kêu là chị tưởng đóng phim hài đó em. Chị bán hàng nào? Ồ vậy hả? Cô chủ quán anh hồi nãy kêu chị này lại nói con coi đổi con nhỏ đó đi chứ nãy giờ nó làm cái gì hết. Em phải chào em xin lỗi. Dạ cô ơi, con diễn viên của cô, con đóng một cái hoàn cảnh ở đây mà con không có cho khách mời biết cho nên là con không có thể lộ mặt được, con xin lỗi cô. Trời ơi. Chim mồi. Lần đầu tiên mà đóng một game bất lịch sự như vậy luôn, tôi cảm thấy nhục nhã ghê. Everybody. Rồi. Đấy. Quên xin lỗi. Em ở trên YouTube là International. Anh ơi, kiểu này chị Xuân Lan xưa chứ có chụp chưa? Được rồi. Người mẫu cái gì kỳ cũng loại nha. Trên tay tôi chỉ có một tấm hình nữa nha.